Đêm nay, trời mưa lớn hơn mọi khi. Những hạt mưa rơi xối xả lên mái tôn, tạo nên âm thanh đơn điệu nhưng vang vọng trong đêm. Căn nhà nhỏ của Minh nằm cuối một con hẻm hẻo lánh ở vùng ngoại ô, nơi ánh đèn đường hiếm hoi chỉ đủ soi mờ những vệt nước chảy dài trên mặt đường. Minh đang ngồi một mình trong phòng khách, vừa xem tivi vừa nhâm nhi tách trà nóng. Thỉnh thoảng, anh ngẩng lên nhìn màn hình, rồi lại quay về với những suy nghĩ miên man về cuộc sống bận rộn nhưng trống trải của mình. Khi đồng hồ điểm 11 giờ đêm, tiếng mưa rào bất ngờ bị chen ngang bởi một tiếng gõ cửa nhẹ nhẹ, dường như ai đó đang cố gắng không làm phiền quá nhiều. Minh ngẩng đầu lên, ngạc nhiên. Ai lại đến nhà anh vào giờ này, hơn nữa trong cơn mưa nặng hạt thế này? Anh đứng dậy, cảm giác bồn chồn dâng lên trong lòng. Tiếng gõ cửa lại vang lên, lần này mạnh hơn một chút, nhưng vẫn giữ vẻ dè dặt. Mình bước tới cửa, cẩn thận nhìn qua khe hở. Ánh sáng từ đèn trước hiên nhà chỉ chiếu đủ để anh thấy bóng dáng mờ mờ của một người đang đứng ngoài, hai tay ôm chặt lấy cơ thể như đang cố giữ ấm. Ai đấy? Minh hỏi, giọng pha chút ngờ vực. Anh không quen tiếp khách lạ vào giờ khuya như thế này. Làm ơn, mở cửa. Tôi cần giúp đỡ. Một giọng nói yếu ớt, run rẩy vọng vào. Đó là giọng của một cô gái, vừa nghe đã cảm nhận được sự khẩn thiết lẫn mệt mỏi. Minh do dự vài giây. Anh không biết nên làm gì. Cô gái có thể là người thực sự cần giúp đỡ, nhưng cũng có thể là một cái bẫy. Những câu chuyện anh từng nghe về việc lừa đảo hoặc cướp giật khiến anh cảnh giác. Tuy nhiên, tiếng mưa ngoài trời, cùng giọng nói yếu ớt ấy, đã khiến anh không thể làm ngơ. Anh mở cánh cửa, và ngay lập tức một luồng không khí lạnh ùa vào, mang theo những hạt mưa lấm tấm. Trước mặt anh là một cô gái trẻ, khoảng chừng 22 đến 23 tuổi, người ướt đẫm. Tóc cô dính chặt vào khuôn mặt nhợt nhạt, đôi mắt đỏ hoe vì lạnh hoặc vì khóc. Cô mặc một chiếc váy dài màu trắng, nhưng lúc này đã bị ướt sũng, dính chặt vào người. Cô run lên bần bật, không thể đứng vững. Làm ơn, cho tôi vào. Tôi không còn nơi nào để đi, cô thốt lên, giọng khàn đặc. Minh nhìn cô một lúc lâu, rồi cuối cùng cũng nhường đường để cô vào nhà. Vào đi, đừng đứng ngoài mưa nữa, anh nói, giọng vẫn chưa hết cảnh giác. Cô gái bước vào, những giọt nước từ quần áo nhỏ xuống sàn nhà thành từng vũng. Minh đóng cửa lại, cảm thấy không khí trong nhà bỗng trở nên ngột ngạt lạ thường. Anh đưa tay lấy chiếc khăn trên ghế sofa, đưa cho cô gái. Lau người đi, rồi ngồi xuống. Tôi sẽ lấy thêm khăn khô, anh nói và nhanh chóng đi vào phòng trong. Khi Minh quay lại, cô gái đã ngồi co ro trên ghế sofa, tay ôm lấy cơ thể để giữ ấm. Anh đưa cho cô thêm một chiếc khăn khô và một bộ quần áo sạch của mình. Cô thay đồ đi, quần áo cô ướt sũng cả rồi. Tôi không có đồ của phụ nữ, nhưng tạm thời dùng tạm vậy, anh nói, cố giữ giọng bình tĩnh. Cô gái ngước lên nhìn anh, đôi mắt long lanh ánh lên vẻ biết ơn. Cảm ơn anh. Tôi không biết phải làm sao nếu không có anh. Không có gì, cô cứ thay đồ trước đã, tôi sẽ pha cho cô cốc trà nóng, mình nói rồi quay đi, để cô có không gian riêng. Khi quay lại với cốc trà trong tay, Minh thấy cô gái đã thay xong đồ. Bộ quần áo của anh rộng thùng thình so với dáng người nhỏ bé của cô, nhưng ít nhất cô trông đã ấm áp hơn. Cô nhận lấy cốc trà từ tay anh, hai tay run run vì lạnh. Hơi ấm từ trà dường như khiến cô thư giãn hơn một chút. Cô là ai? Sao lại ở ngoài đường trong thời tiết thế này? Minh hỏi, không giấu nổi sự tò mò. Cô gái ngước lên, vẻ mặt hơi lưỡng lự. Tôi bị lạc đường. Tôi không có nơi nào để đi, cô nói, giọng nhỏ đến mức mình phải nghiêng người tới gần hơn mới nghe rõ. Minh nhíu mày. Câu trả lời của cô gái không rõ ràng, nhưng anh quyết định không hỏi thêm. Được rồi, cô có thể ở lại đây đêm nay. Sáng mai, tôi sẽ giúp cô tìm đường về. Cô gái ngước lên nhìn anh, mắt đỏ hoe. Cảm ơn anh. Thật sự cảm ơn anh. Sau khi dọn dẹp lại căn nhà và sắp xếp chỗ ngủ cho cô gái, Minh trở về phòng mình. Anh nằm trên giường, nhưng không sao chợp mắt được. Hình ảnh cô gái lạ mặt cứ hiện lên trong đầu anh. Có điều gì đó không ổn. Cách cô xuất hiện, cách cô trả lời, tất cả đều khiến anh cảm thấy có một lớp màn bí ẩn bao phủ. Minh không phải là người mê tín, nhưng đêm nay, anh có cảm giác như đang đứng trước một ngã rẽ của cuộc đời mình. Anh không biết liệu quyết định giúp đỡ cô gái có phải là đúng đắn hay không. Tuy nhiên, ánh mắt biết ơn của cô khi nhìn anh đã làm dịu đi những lo lắng trong lòng. Ngoài trời, mưa vẫn rơi không ngừng. Tiếng mưa như hòa vào nhịp tim của Minh, vừa dồn dập, vừa bất an. Anh nhắm mắt, cố ép mình chìm vào giấc ngủ,
Nhưng một linh cảm mạnh mẽ rằng ngày mai sẽ mang đến điều gì đó khác lạ khiến anh không thể yên lòng. Mặt trời vừa ló dạng, những tia nắng yếu ớt chiếu qua cửa sổ, len lỏi vào căn phòng nhỏ. Minh tỉnh dậy sau một đêm trằn trọc, cảm giác trong lòng vẫn lẫn lộn. Tiếng chim hót ngoài hiên nhà hòa cùng không khí trong lành của buổi sáng sớm khiến mọi thứ dường như yên bình hơn. Anh ngồi dậy, với tay lấy điện thoại để kiểm tra giờ. 7 giờ sáng, một buổi sáng như bao ngày bình thường khác, ngoại trừ việc trong nhà anh đang có sự xuất hiện của một cô gái lạ. Mình bước ra khỏi phòng ngủ, định chào cô gái và hỏi xem cô đã ngủ có ngon không. Nhưng khi đến phòng khách, anh ngạc nhiên khi không thấy cô đâu. Bộ quần áo của anh mà cô mặc tối qua đã được gấp gọn gàng đặt trên sofa. Chiếc chăn anh đưa cô cũng được xếp lại cẩn thận, nhưng người thì đã biến mất. Cô ấy đi đâu rồi? Minh tự hỏi, trong lòng dấy lên chút bất an. Cánh cửa chính vẫn được khóa từ bên trong, không có dấu hiệu ai đó đột nhập hay rời đi. Anh vội bước ra sân, nhưng không thấy bất kỳ dấu vết nào của cô gái. Chỉ có bầu không khí tĩnh lặng và những vũng nước mưa đọng lại từ cơn mưa tối qua. Khi quay lại phòng khách, Minh bất ngờ nhìn thấy một chiếc phong bì màu trắng được đặt ngay ngắn trên bàn. Đó là thứ mà anh chắc chắn không có ở đó vào tối qua. Minh nhíu mày, cảm giác lạ lùng dâng lên trong lòng. Anh nhặt chiếc phong bì lên, lật đi lật lại để kiểm tra, nhưng không có bất kỳ thông tin nào trên bề mặt. Không tên, không địa chỉ, không dấu hiệu nào cho thấy ai đã để lại. Minh mở phong bì, và khi nhìn vào bên trong, anh chết lặng. Một xấp tiền lớn được nhét vào đó, cùng với một chiếc vòng cổ bằng vàng, mặt vòng đính một viên ngọc màu xanh lấp lánh. Minh cầm chiếc vòng lên, cảm giác lạnh buốt từ kim loại khiến anh giật mình. Chiếc vòng trông cực kỳ tinh xảo, như một món đồ có giá trị lớn. Cùng với chiếc vòng và xấp tiền, trong phong bì còn có một tờ giấy nhỏ. Minh mở ra, đọc những dòng chữ viết tay ngắn gọn. Cảm ơn anh vì đã giúp đỡ tôi. Tôi sẽ không quên ân tình này. Đây là chút tấm lòng, mong anh hãy nhận lấy. Minh sững sờ, anh không biết phải nghĩ gì. Cô gái đã để lại tiền và chiếc vòng này cho anh. Tại sao? Anh chưa từng gặp cô trước đây, và tất cả những gì anh làm chỉ là cho cô ngủ nhờ một đêm. Cảm giác khó hiểu xen lẫn lo lắng tràn ngập trong đầu anh. Đây không chỉ là lòng biết ơn bình thường, nó quá lớn, quá bất thường. Không thể ngồi yên với những câu hỏi trong đầu, mình quyết định ra ngoài tìm kiếm cô gái. Anh đi dọc con hẻm nhỏ, hỏi thăm những người sống gần đó xem họ có thấy cô gái nào lạ mặt vào sáng nay không. Nhưng câu trả lời anh nhận được đều giống nhau, không ai thấy hoặc biết gì cả. Một người bán hàng rong gần đầu hẻm lắc đầu, tối qua trời mưa lớn như thế, có ai dám ra ngoài đâu. Tôi cũng không thấy cô gái nào cả. Sự việc càng trở nên khó hiểu. Minh quay về nhà, ngồi xuống bàn, cầm chiếc vòng cổ lên và ngắm nhìn nó kỹ hơn. Viên ngọc trên chiếc vòng phát ra ánh sáng lấp lánh kỳ lạ dưới ánh mặt trời. Minh không phải người am hiểu về trang sức, nhưng anh biết chắc chắn đây không phải món đồ tầm thường. Cả ngày hôm đó, Minh không thể tập trung vào bất kỳ việc gì. Anh cảm thấy như có thứ gì đó sắp xảy ra, nhưng không biết rõ là gì. Anh nghĩ đến việc báo cảnh sát, nhưng rồi lại chần chừ. Cô gái không có dấu hiệu nguy hiểm, và những gì cô để lại, dù giá trị, cũng không phải là điều phạm pháp. Nhưng đồng thời, linh cảm trong Minh mách bảo rằng chiếc vòng cổ này mang theo một bí mật nào đó. Buổi tối, Minh thử tìm kiếm thông tin về chiếc vòng trên mạng. Anh chụp lại hình ảnh viên ngọc và chiếc vòng, đăng lên một diễn đàn chuyên về đá quý và trang sức cổ. Không lâu sau, anh nhận được một tin nhắn riêng từ một người dùng ẩn danh. Chiếc vòng này có vẻ giống một món đồ cổ quý hiếm thuộc về một gia đình danh giá. Bạn lấy nó ở đâu? Cẩn thận đấy, nếu bạn không muốn gặp rắc rối. Câu trả lời ngắn gọn ấy khiến Minh lạnh sống lưng. Anh bắt đầu thấy hối hận vì đã đăng tải thông tin lên mạng. Nhưng đồng thời, anh cũng cảm thấy lo lắng hơn về nguồn gốc thực sự của chiếc vòng. Đêm đó, Minh nằm trên giường, nhìn chằm chằm vào trần nhà, đầu óc quay cuồng với hàng loạt câu hỏi. Cô gái là ai? Tại sao cô lại để lại một món đồ giá trị như vậy cho anh? Và quan trọng hơn, liệu có ai đang tìm kiếm chiếc vòng này không? Tiếng mưa đêm qua vẫn còn vang vọng trong đầu anh, như một điềm báo không lành. Minh cố gắng xua đi những suy nghĩ mông lung, nhưng cảm giác bất an vẫn không buông tha. Anh biết rằng đây chỉ mới là khởi đầu cho một chuỗi sự kiện mà anh không thể lường trước. Buổi sáng hôm sau, khi mình còn đang phân vân liệu có nên tiếp tục tìm hiểu về chiếc vòng cổ và cô gái bí ẩn hay không, thì một điều bất ngờ khác xảy ra. Trong lúc ra ngoài lấy báo ở hiên nhà, anh phát hiện một phong thư được đặt ngay ngắn trên bậc cửa. Không có dấu bưu điện, không ghi người gửi hay địa chỉ. Mình nhíu mày, nhìn quanh nhưng không thấy ai khả nghi. Anh cầm phong thư lên,
cảm giác lạnh toát từ những dự cảm mơ hồ. Trở lại nhà, mình mở phong thư và đọc những dòng chữ viết tay gấp gáp. Xin lỗi vì đã để lại chiếc vòng và số tiền kia. Tôi không còn lựa chọn nào khác. Nếu anh giữ nó, hãy thật cẩn thận và không để ai biết. Tôi đang bị truy đuổi, và mọi thứ liên quan đến chiếc vòng đó đều rất nguy hiểm. Hãy tha lỗi cho tôi vì đã kéo anh vào chuyện này. Minh đọc đi đọc lại lá thư, cảm giác trong lòng trở nên rối bời. Cô gái đã để lại một lời cảnh báo rõ ràng, nhưng nó chỉ khiến tình hình thêm phức tạp. Những gì anh nghĩ trước đó rằng đây có thể là một món đồ cảm ơn đơn thuần giờ đã tan biến. Chiếc vòng cổ không chỉ là một món đồ trang sức quý giá, mà còn mang theo những rắc rối mà anh không lường trước được. Chiều hôm đó, khi đang trên đường đến văn phòng, Minh nhận thấy một chiếc xe hơi màu đen chạy chậm phía sau anh. Ban đầu, anh nghĩ có thể đó chỉ là sự trùng hợp, nhưng sau vài khúc rẽ, chiếc xe vẫn bám sát. Mình cố giữ bình tĩnh, thử rẽ vào một con hẻm nhỏ, nhưng khi quay lại, chiếc xe vẫn xuất hiện. Cảm giác bất an tràn ngập. Minh tăng tốc, cố gắng mất dấu chiếc xe bằng cách đi qua những con đường nhỏ quanh co. Sau khoảng 10 phút, anh không còn thấy chiếc xe đâu nữa. Nhưng sự kiện này đã khẳng định một điều, anh đang bị theo dõi. Cô gái đó đã kéo mình vào chuyện gì vậy? Minh tự hỏi, trong lòng không khỏi lo lắng. Tất cả mọi chuyện từ cô gái bí ẩn, chiếc vòng cổ, lá thư, đến việc bị theo dõi đều khiến anh cảm thấy như đang bị cuốn vào một trò chơi nguy hiểm. Khi trở về nhà vào buổi tối, Minh nhận thấy điều gì đó không ổn ngay từ khi bước vào cửa. Căn nhà, vốn dĩ anh luôn giữ gọn gàng và sạch sẽ, giờ đây như vừa trải qua một cơn bão. Ghế sofa bị xô lệch, đồ đạc trên bàn rơi vãi khắp nơi. Tủ đựng đồ trong phòng khách bị mở toang, quần áo và giấy tờ nằm vương vãi trên sàn. Minh hoảng hốt chạy vào phòng ngủ, kiểm tra nơi anh cất chiếc vòng cổ. Chiếc hộp nhỏ mà anh dùng để giữ nó đã biến mất. Chết tiệt! Minh thốt lên, tim đập thình thịch. Ai đó đã vào nhà anh và lục soát mọi thứ. Rõ ràng, mục tiêu của họ chính là chiếc vòng cổ. Anh ngồi sụp xuống ghế, cố gắng phân tích tình hình. Những kẻ này là ai? Họ đã vào nhà bằng cách nào? Và nếu họ đã lấy chiếc vòng, liệu mọi chuyện có kết thúc ở đây không? Nhưng ngay lập tức, Minh nhận ra chiếc vòng không phải thứ duy nhất quan trọng. Những kẻ đột nhập hẳn biết rằng anh có liên quan đến cô gái. Điều đó có nghĩa là anh vẫn đang nằm trong tầm ngắm của họ. Không chịu ngồi yên, mình quyết định tìm hiểu kỹ hơn về chiếc vòng cổ. Trước đó, anh đã nhận được tin nhắn từ một người trên diễn đàn đá quý, nói rằng chiếc vòng thuộc về một gia đình danh giá. Minh thử nhắn tin lại để tìm thêm thông tin, nhưng người dùng ẩn danh này không trả lời. Cuối cùng, anh quyết định đến gặp một người bạn tên Hùng, chuyên gia trong lĩnh vực trang sức và đồ cổ. Hùng là một người cẩn thận và uy tín, nên mình tin rằng anh có thể giúp. Khi mình mô tả chiếc vòng, Hùng lắng nghe chăm chú. Khi nghe đến viên ngọc màu xanh, mắt Hùng sáng lên. Cậu nói có viên ngọc xanh à? Theo như mô tả của cậu, rất có thể đó là viên ngọc Bích Lam, một bảo vật hiếm có từ thời nhà Nguyễn. Nó được biết đến như biểu tượng của quyền lực và sự giàu sang, và chỉ những gia đình thuộc tầng lớp quý tộc mới sở hữu. Minh rùng mình khi nghe điều này. Vậy tại sao nó lại xuất hiện ở đây, và tại sao cô gái kia lại có nó? Hùng im lặng một lúc, rồi nói khẽ, nếu chiếc vòng này thật sự là ngọc Bích Lam, thì cậu nên rất cẩn thận. Những món đồ như thế không chỉ có giá trị về tiền bạc, mà còn liên quan đến quyền lực và âm mưu. Nếu nó đang trong tay cậu, nghĩa là cậu đang ngồi trên một quả bom nổ chậm. Khi mình rời khỏi tiệm của Hùng, trời đã tối. Anh cảm thấy mọi ánh mắt trên đường đều dõi theo mình, mọi bóng người đều trở nên đáng ngờ. Cảm giác như thế giới quanh anh đang thay đổi, trở nên nguy hiểm và không còn an toàn. Trên đường về nhà, Minh đi ngang qua một quán cà phê nhỏ, nơi anh thường ghé vào để thư giãn. Nhưng khi vừa bước vào, anh nhận thấy một nhóm người đàn ông đang ngồi ở góc xa. Họ không nói chuyện, chỉ lặng lẽ nhìn về phía Minh. Cảm giác lạnh gáy khiến anh quyết định rời khỏi quán ngay lập tức. Về đến nhà, Minh đóng cửa thật chặt, kiểm tra mọi ổ khóa. Anh biết rằng cuộc sống yên bình của mình đã hoàn toàn bị phá vỡ. Chiếc vòng cổ, cô gái bí ẩn và những kẻ lạ mặt, tất cả đều đang kéo anh vào một vòng xoáy mà anh không thể trốn thoát. Minh chìm vào giấc ngủ chập chờn sau một ngày đầy bất an. Tiếng gió lùa qua cửa sổ, hòa cùng những âm thanh lạ từ xa xa, khiến anh không thể yên tâm. Khoảng nửa đêm, điện thoại của anh bất ngờ đổ chuông. Số gọi đến là một dãy số lạ. Minh do dự vài giây trước khi bắt máy. Anh Minh, là tôi đây. Giọng nói nhỏ nhẹ nhưng gấp gáp vang lên từ đầu dây bên kia. Đó là cô gái bí ẩn. Cô là ai?
chuyện gì đang xảy ra? Cô đã để lại cái vòng đó, và giờ thì sao? Nhà tôi bị lục tung, tôi bị theo dõi. Minh gằn giọng, không giấu nổi sự tức giận lẫn hoảng loạn. Tôi biết, và tôi rất xin lỗi vì đã kéo anh vào chuyện này. Nhưng tôi không có lựa chọn nào khác, cô gái đáp. Giọng cô trầm xuống, mang theo sự mệt mỏi. Tôi cần gặp anh. Ngay bây giờ. Đây là vấn đề sống còn. Minh do dự. Anh không muốn tiếp tục dính dáng đến rắc rối này, nhưng giọng nói run rẩy của cô gái khiến anh không thể từ chối. Sau vài giây im lặng, anh đồng ý. Cô gái gửi cho anh địa điểm gặp, một công viên nhỏ nằm ở vùng ngoại ô, cách nhà anh khoảng 15 phút lái xe. Minh đến công viên theo chỉ dẫn. Không khí lạnh buốt của đêm khuya khiến anh phải kéo cao cổ áo khoác. Công viên gần như trống rỗng, chỉ có vài bóng đèn đường vàng vọt hắt sáng một góc nhỏ. Anh nhìn quanh, cố gắng tìm cô gái. Anh Minh, giọng nói quen thuộc vang lên từ phía sau. Minh quay lại, thấy cô gái bước ra từ bóng tối. Cô trông gầy gò hơn so với lần gặp trước, khuôn mặt hốc hác và ánh mắt đầy lo âu. Cô muốn gì? Tại sao lại kéo tôi vào chuyện này? Minh hỏi, giọng cứng rắn. Cô gái thở dài, ngồi xuống băng ghế. Anh không biết tôi là ai, và điều đó tốt cho anh. Nhưng giờ tôi không thể giấu được nữa. Tôi tên là Thanh, con gái của ông Vũ, chủ tịch tập đoàn Vũ Gia. Minh mở to mắt. Tập đoàn Vũ Gia là một trong những tập đoàn lớn nhất cả nước, nổi tiếng về bất động sản và trang sức. Ông Vũ, người đứng đầu, là một doanh nhân giàu có nhưng cũng đầy tai tiếng. Tin đồn về những tranh chấp gia đình và âm mưu đấu đá nội bộ trong tập đoàn luôn là chủ đề nóng hổi trên các mặt báo. Cô nói thật chứ? Vậy tại sao cô lại ở trong tình trạng này? Và chiếc vòng kia thì sao? Minh chất vấn, cố gắng ghép nối các mảnh ghép trong đầu. Thanh nhìn Minh, ánh mắt tràn đầy sự đau khổ. Tôi là con gái của ông Vũ, nhưng từ nhỏ đã bị người nhà đối xử lạnh nhạt vì mẹ tôi không phải vợ chính thức. Khi mẹ mất, tôi bị đưa ra nước ngoài, sống tách biệt với gia đình. Gần đây, tôi được gọi về với lý do gia đình muốn hòa giải, nhưng thực chất là để hãm hại tôi. Vậy còn chiếc vòng? Minh hỏi. Chiếc vòng đó là ngọc bích lam, một bảo vật truyền đời của gia đình tôi. Theo di chúc của cha tôi, ai sở hữu chiếc vòng sẽ được thừa kế tập đoàn. Nhưng trong gia đình, ai cũng muốn chiếm lấy nó, và tôi là người duy nhất biết chỗ cất giữ. Khi phát hiện âm mưu của họ, tôi đã lấy chiếc vòng và bỏ trốn. Vậy tại sao cô lại đưa nó cho tôi? Minh tiếp tục, giọng pha chút giận dữ. Cô có biết tôi đã bị theo dõi và nhà tôi bị lục soát không? Anh là người duy nhất tôi tin tưởng, Thành đáp, đôi mắt long lanh. Đêm đó, khi anh mở cửa cho tôi nhận ra anh là một người tốt bụng, không giống những kẻ tham lam trong gia đình tôi. Tôi nghĩ rằng anh có thể giữ nó an toàn, ít nhất là trong thời gian tôi trốn chạy. Khi cả hai đang nói chuyện, Thanh bỗng ngừng lại, ánh mắt hướng về phía xa. Chết rồi, họ đến đây. Minh quay đầu nhìn theo ánh mắt của Thanh. Một chiếc xe hơi đen không bật đèn đang từ từ tiến lại gần. Trước khi anh kịp phản ứng, từ trong xe bước ra ba người đàn ông cao lớn, mặc đồ đen, ánh mắt lạnh lùng. Chạy đi, Thanh hét lên, kéo tay Minh. Hai người chạy thục mạng qua những lối đi nhỏ trong công viên. Tiếng bước chân nặng nề của những kẻ truy đuổi vang lên phía sau, càng lúc càng gần. Minh có thể cảm nhận được tim mình đập loạn xạ trong lồng ngực, nhưng anh biết mình không thể dừng lại. Họ là ai? Minh hét lên khi cả hai lao qua một bụi cây. Người của chú tôi, Thành đáp, hơi thở đứt quãng. Họ được thuê để giết tôi và lấy lại chiếc vòng. Mình không tin nổi vào những gì mình nghe được. Đây không còn là một trò chơi nguy hiểm nữa, đây là một cuộc chiến sinh tử. Khi cả hai vừa thoát khỏi công viên và chạy ra một con đường vắng, một chiếc xe tải bất ngờ lao tới, chắn ngang đường. Thanh kéo Minh rẽ vào một con hẻm nhỏ. Những tiếng bước chân phía sau vẫn vang lên không ngừng. Đúng lúc này, Thanh bất ngờ rút từ túi áo ra một chiếc USB nhỏ, đưa cho Minh. Cầm lấy. Nếu tôi không qua khỏi, anh hãy giao nó cho luật sư của tôi. Trong đó có toàn bộ bằng chứng về âm mưu của chú tôi. Cô điên à? Tôi không muốn liên quan. Minh hét lên, nhưng Thanh đã nhét chiếc USB vào tay anh trước khi tiếp tục chạy. Chỉ vài giây sau, những kẻ truy đuổi đã đuổi kịp. Một tên vung tay tóm lấy Thanh, nhưng Minh nhanh chóng quay lại, dùng sức đẩy hắn ngã xuống. Thanh thoát ra, nhưng cả hai không thể chạy xa hơn. Trước mặt họ là một ngõ cụt. Chạy đi, Thanh hét lên, nhưng Minh không thể bỏ mặc cô. Anh đứng chắn trước Thanh, ánh mắt cương quyết. Đúng lúc tưởng chừng không còn lối thoát, một tiếng còi cảnh sát vang lên từ xa. Những kẻ truy đuổi vội vã bỏ chạy,
để lại Minh và Thanh thở hổn hển trong bóng tối. Sau cuộc truy đuổi kịch tính tại công viên, Minh và Thanh trốn về một nhà nghỉ nhỏ ở ngoại ô để tạm thời ẩn náu. Căn phòng nhỏ hẹp, ánh đèn mờ nhạt càng làm tăng thêm sự căng thẳng trong không khí. Thanh ngồi thu mình ở góc giường, khuôn mặt đăm chiêu, ánh mắt lấp lánh sự mệt mỏi và lo âu. Trong tay Minh, chiếc USB mà Thanh giao lại như một quả bom nổ chậm. Anh biết, chỉ cần một sai sót nhỏ, cả hai sẽ rơi vào nguy hiểm không thể cứu vãn. Trong USB này có gì? Minh hỏi, phá vỡ sự im lặng. Bằng chứng chống lại chú tôi. Tất cả các giao dịch rửa tiền, các âm mưu hãm hại tôi và cha tôi. Nó là thứ duy nhất có thể lật đổ ông ta. Thanh đáp, giọng run rẩy. Nhưng để nó có hiệu lực, chúng ta phải giao nó cho luật sư của cha tôi trước khi ông ta kịp hành động. Minh gật đầu. Vậy chúng ta phải làm gì? Nếu cứ trốn mãi, chẳng bao lâu họ sẽ tìm ra chúng ta. Thanh ngẩng lên, đôi mắt sáng lên sự quyết tâm. Tôi có một kế hoạch, nhưng nó rất nguy hiểm. Theo lời Thanh, luật sư của cha cô, ông Lâm, đang giữ một bản sao di chúc của ông Vũ cha Thanh. Trong di chúc, ông Vũ đã chỉ rõ rằng người thừa kế hợp pháp là Thanh, không phải chú cô hay bất kỳ thành viên nào khác trong gia đình. Tuy nhiên, để di chúc có hiệu lực, cần có sự xác nhận của Thanh và chiếc vòng ngọc bích lam như một dấu hiệu chính thức. Tôi cần đến văn phòng của ông Lâm để giao USB này, nhưng chú tôi chắc chắn đã cho người theo dõi ông ấy. Chúng ta cần đánh lạc hướng họ, Thanh giải thích. Minh cau mày, cô định làm cách nào? Thanh nhìn anh, ánh mắt kiên định. Anh sẽ làm mồi nhử. Họ nghĩ rằng anh giữ chiếc vòng, và điều đó sẽ khiến họ tập trung vào anh. Trong khi đó, tôi sẽ lẻn vào văn phòng ông Lâm. Cô điên à? Nếu họ bắt được tôi thì sao? Minh hét lên. Thanh nắm lấy tay Minh, giọng khẩn thiết. Tôi biết là nguy hiểm, nhưng nếu không có anh, chúng ta không có cơ hội nào cả. Họ sẽ không làm hại anh ngay, vì họ cần chiếc vòng. Tôi hứa sẽ quay lại cứu anh. Dù không muốn, mình cũng không thể từ chối. Anh biết mình đã đi quá xa để quay lại. Kế hoạch được triển khai vào buổi chiều hôm sau. Minh lái xe qua những con đường đông đúc, cố tình để lộ dấu vết. Chỉ sau vài phút, anh nhận ra mình đang bị một chiếc xe màu đen bám theo, chính là những kẻ truy đuổi từ trước. Họ không vội vàng, chỉ lặng lẽ theo sát. Minh giữ bình tĩnh, lái xe đến một bãi đỗ xe vắng vẻ ở ngoại ô. Anh bước ra khỏi xe, tay cầm một chiếc túi nhỏ, bên trong không có gì ngoài vài viên đá, nhưng những kẻ truy đuổi không biết điều đó. Ngay khi anh bước vào giữa bãi đỗ, 4 người đàn ông cao lớn bước ra từ chiếc xe đen. Dẫn đầu là một người đàn ông trung niên, khuôn mặt lạnh lùng, ánh mắt sắc bén. Chiếc vòng đâu? Người đàn ông hỏi, giọng trầm và đe dọa. Mình cố giữ bình tĩnh. Nếu các người muốn, hãy để tôi gặp chú của Thanh trước. Tôi không giao nó cho bất kỳ ai khác. Người đàn ông nhếch mép. Cậu không ở vị trí để đòi hỏi. Ngay lập tức, 2 kẻ phía sau lao tới bắt Minh. Anh chống cự quyết liệt, nhưng không thể chống lại sức mạnh của họ. Trong lúc bị kéo vào xe, Minh chỉ kịp nghĩ đến Thanh, hy vọng rằng cô đã kịp đến văn phòng luật sư và giao chiếc USB. Trong khi đó, Thanh đã lẻn vào văn phòng của ông Lâm. Luật sư Lâm, một người đàn ông lớn tuổi nhưng sắc sảo, chào đón cô với vẻ mặt kinh ngạc. Thanh, con an toàn không? Chú con đang lùng sục khắp nơi, ông hỏi. Con không có nhiều thời gian, Thanh nói, đặt chiếc USB lên bàn. Trong đây là bằng chứng chống lại chú con. Chú ấy đã lên kế hoạch giết con và chiếm đoạt tập đoàn. Con cần chú giúp đưa mọi thứ ra ánh sáng. Trước khi ông Lâm kịp trả lời, cửa phòng bật mở. Một nhóm người, dẫn đầu bởi chú của Thanh, bước vào. Ông ta cười lạnh, ánh mắt sắc như dao. Thanh, ta phải khen ngợi cháu. Cháu thông minh hơn ta nghĩ, ông ta nói, tiến tới gần. Nhưng đáng tiếc, cháu không thể thoát khỏi tay ta. Thanh đứng yên, không hề run sợ. Cô nhìn thẳng vào mắt chú mình. Chú nghĩ cháu sợ chú sao? Tất cả những gì chú làm sẽ được phơi bày ra ánh sáng. Cháu đã giao bản sao của USB cho cảnh sát. Câu nói của Thanh khiến chú cô khựng lại. Mày nói dối. Đúng lúc đó, cảnh sát bất ngờ ập vào văn phòng, bao vây cả căn phòng. Ông Lâm, người đã bí mật liên lạc với cảnh sát ngay khi nhận được USB, bước ra sau lưng Thanh. Ông Vũ, ông đã bị bắt vì âm mưu giết người và gian lận tài chính. Tất cả bằng chứng đã nằm trong tay chúng tôi. Chú của Thanh không kịp phản ứng, bị cảnh sát khống chế ngay lập tức. Sau khi cảnh sát bắt giữ chú của Thanh, cô lập tức yêu cầu họ giải cứu Minh. Với sự chỉ dẫn của Thanh,
Họ nhanh chóng lần theo chiếc xe đen và tìm thấy Minh đang bị giam giữ trong một nhà kho bỏ hoang. Khi Thanh chạy đến bên Minh, anh ngẩng đầu lên, khuôn mặt đầy vết bầm nhưng ánh mắt lấp lánh sự nhẹ nhõm. Cô đến thật đấy, Minh cười khẽ. Tôi đã hứa mà, Thanh đáp, nước mắt lăn dài trên má. Với sự giúp đỡ của Minh, Thanh không chỉ lấy lại được chiếc vòng mà còn quyền thừa kế tập đoàn. Tuy nhiên, cô quyết định không sống trong thế giới đầy mưu mô và tiền bạc nữa. Thanh trao lại quyền điều hành cho một nhóm quản lý trung thực và rời khỏi thành phố, bắt đầu một cuộc sống mới. Sau những ngày tháng đầy hiểm nguy, cuộc sống của Minh và Thanh dần ổn định trở lại. Minh quay lại với công việc hàng ngày, nhưng giờ đây, trong lòng anh có một sự thay đổi lớn. Anh không còn cảm thấy cô đơn như trước nữa. Thanh, sau khi bàn giao quyền điều hành tập đoàn cho nhóm quản lý trung thực, quyết định sống một cuộc đời giản dị, tránh xa những mưu mô và tranh đoạt. Hai người thường xuyên gặp nhau, ban đầu chỉ là những buổi trò chuyện nhẹ nhàng, nhưng dần dần, một mối liên kết đặc biệt giữa họ bắt đầu nảy nở. Thanh cảm thấy biết ơn Minh không chỉ vì anh đã giúp cô trong những thời khắc khó khăn nhất, mà còn vì sự chân thành và lòng tốt toát lên từ con người anh. Minh, từ một người đàn ông cô độc, giờ đây dần nhận ra trái tim mình đã hướng về Thanh từ lúc nào không hay. Một buổi chiều muộn, Minh và Thanh cùng nhau đi dạo ở một công viên nhỏ. Trời trong xanh, ánh nắng vàng rực rỡ trải dài trên những tán cây. Gió nhẹ thổi qua, mang theo hương thơm của cỏ cây hoa lá. Cả hai ngồi trên một băng ghế dài, ngắm nhìn mặt hồ phẳng lặng trước mặt. Cô có bao giờ nghĩ mọi chuyện xảy ra đều là định mệnh không? Minh lên tiếng, phá vỡ sự im lặng. Thanh mỉm cười, đôi mắt nhìn xa xăm. Tôi từng nghĩ cuộc đời mình chỉ toàn bất công và đau khổ. Nhưng sau tất cả, tôi nhận ra rằng những điều tưởng chừng như là bi kịch lại dẫn tôi đến nơi tôi cần phải đến. Minh quay sang nhìn Thanh, ánh mắt anh chứa đựng sự dịu dàng nhưng cũng đầy cảm xúc. Cô biết không, đêm đó khi mở cửa cho cô, tôi không nghĩ rằng cuộc đời mình sẽ thay đổi. Cô không chỉ mang đến rắc rối, mà còn cho tôi một lý do để bước tiếp. Thanh nhìn vào mắt Minh, đôi má khẽ ửng hồng. Còn anh là người đầu tiên khiến tôi tin tưởng sau rất nhiều năm. Sự tốt bụng của anh đã giúp tôi vượt qua những ngày tăm tối nhất. Minh mỉm cười, rồi nắm lấy tay Thanh. Tôi không biết liệu tôi có đáng để cô tin tưởng đến vậy không, nhưng tôi muốn nói một điều. Thanh, tôi nghĩ, tôi yêu cô. Lời nói của Minh khiến Thanh sững sờ, đôi mắt mở to. Nhưng rồi, cô mỉm cười, ánh mắt dịu dàng và ấm áp. Anh Minh, tôi cũng đã nghĩ rất nhiều về điều này, và tôi cũng yêu anh. Từ ngày đó, Minh và Thanh chính thức trở thành một cặp đôi. Dù xuất phát điểm của họ là những hoàn cảnh trái ngược, Minh là một nhân viên văn phòng bình thường, còn Thanh xuất thân từ gia đình giàu có, nhưng điều đó không còn quan trọng. Họ tìm thấy ở nhau sự đồng điệu, lòng chân thành và sự ấm áp mà cả hai đều thiếu vắng trong quá khứ. Thanh quyết định không rời khỏi thành phố như dự định ban đầu. Thay vào đó, cô chọn ở lại để bắt đầu xây dựng một cuộc sống mới bên Minh. Họ cùng nhau thuê một căn nhà nhỏ ở vùng ngoại ô, nơi yên bình và xa rời những ồn ào của thành phố. Minh tiếp tục công việc văn phòng của mình, còn Thanh tham gia các hoạt động từ thiện, dùng kinh nghiệm của mình để giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn. Họ trở thành một cặp đôi hoàn hảo, bổ trợ lẫn nhau và cùng nhau bước qua mọi thử thách. Một năm sau, vào ngày kỷ niệm lần đầu tiên họ gặp nhau, Minh quyết định cầu hôn Thanh. Buổi cầu hôn diễn ra ở chính công viên nơi họ thổ lộ tình cảm. Minh quỳ xuống, đưa chiếc nhẫn nhỏ ra trước mặt Thanh. Thanh, cô đã thay đổi cuộc đời tôi. Tôi không biết liệu tôi có xứng đáng với cô hay không, nhưng tôi biết chắc rằng tôi muốn ở bên cô mãi mãi. Em đồng ý làm vợ anh chứ? Thanh xúc động, nước mắt lan dài trên má. Anh Minh, anh chính là người em chờ đợi suốt cả cuộc đời này. Em đồng ý. Tiếng vỗ tay vang lên từ những người xung quanh, chứng kiến khoảnh khắc hạnh phúc của họ. Minh ôm chặt Thanh vào lòng, biết rằng từ đây, anh sẽ không còn phải sống một mình nữa. Thanh, sau bao biến cố, cuối cùng cũng tìm thấy một bến đỗ bình yên cho trái tim mình. Tình yêu chân thành không phân biệt xuất thân hay hoàn cảnh. Nó đến từ sự đồng cảm, lòng chân thành và sự hy sinh. Trong những khó khăn lớn nhất, tình yêu luôn là ánh sáng dẫn lối, giúp chúng ta vượt qua mọi thử thách để tìm đến hạnh phúc thực sự.